Một người lạ đến làng thuê nhà, anh ta tìm vợ cả hỏi thăm tình hình. Vợ cả nói mình không rành trong làng, bảo anh ta đi hỏi người khác phía trước. Lần này vợ cả tỏ ra khá cảnh giác, giá mà sự cảnh giác này dùng để đối phó với Abu thì tốt. Dù là người lạ, đề nghị ở ghép với vợ cả cũng bị cô từ chối. Cô nói mình không thể tự quyết, phải hỏi chủ nhà rồi mới quyết định. Mà chủ nhà đang đi làm ăn xa nên phải chờ thêm một thời gian. Người lạ chờ không nổi liền chào vợ cả, rồi đi nơi khác tìm nhà. Người lạ rời đi, vợ cả lại ra sân, tiếp tục dọn đống củi dưới đất, mang ra phơi khô, tránh để lâu bị mốc. Dọn xong củi, vợ cả lấy ít thức ăn, rải xuống đất cho gà con ăn. Mấy ngày không gặp, đàn gà con lớn nhanh hẳn, gần được nửa ký rồi. Không biết vợ cả giữ lại ăn hay mang đi đổi tiền. Bên ngoài quá nóng, vợ cả đưa các con vào nhà tránh nóng. Cô rót nước cho con gái út uống giải khát. Con gái út không muốn uống nước, con bé muốn ăn kem que hôm trước. Vợ cả thương con gái út, cô không ép con uống nước, mà tự mình uống phần đó, rồi mở tủ lạnh, lấy kem que cho con gái út. Vợ cả nói với người quay phim, sau này đừng mang đồ ăn vặt cho trẻ nữa. Giờ đồ ăn vặt quá đắt, bọn trẻ 2 ngày là ăn hết. Người quay phim nói, thật ra cũng không đắt, mỗi lần tôi mua túi lớn chỉ tốn vài đồng. Toàn là mua được giá rẻ. Con gái cả cầm kem và đồ ăn vặt, cười với người quay phim. Con bé cảm ơn đồ ăn được mang tới, rồi ngồi một bên ăn ngon lành. Con gái út cũng theo sau, vừa ăn vừa cười với người quay phim. Hai đứa trẻ của vợ cả thật sự rất đáng yêu, chỉ tiếc Abu quá vô dụng, anh ta đã mất tích mấy ngày rồi. Abu thật không có trách nhiệm, gặp khó là trốn tránh, như vậy cũng tốt, chỉ cần anh ta không quay lại làm phiền vợ cả, còn anh ta đi đâu, chắc cũng không ai quan tâm. Hai đứa trẻ ngồi dưới đất tiếp tục ăn vặt, vợ cả ở bếp dọn bát đũa, chuẩn bị nấu bữa trưa cho các con. Ông bố chồng rảnh rỗi không có việc làm, lại nhớ tới con dâu Soja. Ông bảo bà mẹ chồng đi xem thử Soja đang làm gì trong phòng ngủ, sao tới giờ vẫn không ra dọn việc nhà. Bà mẹ chồng vào phòng kiểm tra, thấy Soja đang dỗ cặp song sinh ngủ, liền nói ông bố chồng gọi Soja ra ngoài. Soja nói đợi song sinh ngủ rồi sẽ ra. Bà mẹ chồng nói không được, ông bố chồng bảo đi ngay bây giờ. Bà mẹ chồng ở lại trông song sinh. Soja ra phòng khách hỏi ông bố chồng, gọi tôi ra có việc gì? Ông bố chồng nói máy lạnh trong nhà không mát, bảo Soja chỉnh lên mức cao nhất. Soja qua xem thử, thấy máy lạnh đã mở hết cỡ rồi, nên nói với ông bố chồng không mở thêm được. Ông bố chồng nói chắc máy dùng lâu quá, cần thay mới. Soja cũng nói vậy, nếu đổi máy lạnh mới thì mang cái cũ vào phòng của Soja dùng. Nói xong ông đi vào phòng, rồi lấy quần áo của song sinh ra, chuẩn bị giặt đồ. Ông bố chồng gọi Soja lại, nói đổi máy lạnh mới cần tiền, bảo Soja bỏ tiền ra. Soja nói đổi mới không phải chỉ mình tôi dùng, sao lại bắt tôi trả tiền? Ông bố chồng nói sẽ cho mụ cái cũ, dùng đồ cũ thì phải đưa tiền. Soja nói nếu phải bỏ tiền thì tôi mua máy mới tự dùng còn hơn. Hai người vì chuyện máy lạnh mà cãi nhau dữ dội. Soja không thèm nói với ông bố chồng, liền ra ngoài giặt đồ. Ông bố chồng không cho giặt, bảo bà mẹ chồng giật quần áo lại. Soja tức giận quay về phòng. Soja nói, chưa từng thấy ai bắt nạt người ta như vậy, cứ thế này tôi sẽ ra ngoài thuê nhà ở. Soja tiếp tục dỗ song sinh ngủ. Ông bố chồng lại đứng ngoài gọi Soja, bảo nhanh đi rửa bát và nấu cơm. Ông nói mình đói rồi. Soja bảo đi tìm bà mẹ chồng, mình còn phải dỗ song sinh. Bà mẹ chồng vào rồi. Ông bố chồng kể lại chuyện Soja vừa nói cho bà mẹ chồng nghe. Bà mẹ chồng không vui, liền vào phòng tìm Soja, bắt Soja đi nấu cơm. Bà mẹ chồng ở lại trông song sinh. Soja nói, bà không thể nấu giúp một bữa sao, để tôi được nghỉ chút. Bà mẹ chồng nói không được, nhất quyết không cho Soja nghỉ. Không những không cho nghỉ, còn bắt dọn xong việc nhà, rồi tiếp tục ra ngoài làm thuê kiếm tiền. Soja trông rất đáng thương, nhưng tất cả đều do mụ tự chọn. Bà mẹ chồng lại bắt đầu làm loạn, bà giục Soja đi rửa bát và nấu cơm. Soja cãi lại bà mấy câu, liền bị bà mẹ chồng đè xuống đất tương tác. Sau đó Soja lại bị bà đẩy ra sân. Bà nói không nấu cơm cho nhà cũng được, nhưng bắt buộc phải ra ngoài làm thuê kiếm tiền, còn nói không kiếm được tiền thì đừng quay về. Soja ngồi bệt xuống đất tủi thân khóc. Bà mẹ chồng vẫn chưa chịu dừng lại, lại chạy tới đuổi mụ đi. Lần này Soja không nhịn nữa, mụ đứng dậy phản công bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng bị tương tác la hét om sòm. Ông bố chồng nghe thấy, vội vàng chạy từ trong nhà ra. Ông hỏi Soja, sao lại bắt nạt bà mẹ chồng? Soja nói chính bà bắt nạt tôi trước, lúc bà tương tác tôi, ông chỉ đứng nhìn bên cạnh, cũng không thấy ông ngăn cản. Giờ tôi vừa mới phản kháng, ông liền chạy ra nói tôi bắt nạt bà. Hai người là cùng một phe, chỉ biết hợp sức bắt nạt tôi không làm nữa, tôi sẽ mang song sinh rời đi. Ông bố chồng nói đi thì cứ đi, nhưng không được mang song sinh theo. Soja nói, các người chỉ biết
dùng song sinh trói tôi, thật sự quá vô lương tâm. Ba mẹ chồng nói Soja nói quá khó nghe, rồi cầm que tre chọc vào người Soja. Mọi người nhìn kỹ thứ trong tay bà, thật sự là que tre. Soja bị chọc đau, liền giật que tre khỏi tay bà, cầm đưa cho ông bố chồng xem. Ông bố chồng lại lảng sang chuyện khác. Ông nói đã không ra ngoài làm việc thì dọn dẹp sân cho sạch, rồi trải thảm cho ông ngồi. Ông muốn ngồi ngoài cho mát. Soja không làm. Mụ nói muốn mát thì tự trải thảm mà ngồi. Tôi không phải bảo mẫu của ông. Ông bố chồng nói nếu không trải thảm thì đừng mơ có được căn nhà lớn. Soja đành nhượng bộ. Mục đích mụ ở lại chính là vì căn nhà lớn. Ông bố chồng lại dùng nhà cửa làm điều kiện, ép Soja tiếp tục phục vụ ông. Ông bố chồng còn rất sạch sẽ. Trước khi trải thảm, ông bắt Soja quét sạch mặt đất, rồi mới cho trải thảm. Suốt quá trình ông bố chồng đứng bên giám sát. Ông chỉ đạo Soja trải xong thảm, lại bắt mụ tiếp tục quét sân. Soja tuy đồng ý làm việc, nhưng trong lòng đầy tức giận. Có thể thấy Soja rất bực bội, nhưng mụ không dám nổi giận với ông bố chồng, bởi vì mụ vẫn chưa có được căn nhà lớn. Sau khi dọn xong sân, ông bố chồng lại sai mụ đi lấy gối tựa. Ông muốn nằm nghỉ ngơi, Soja mang gối tựa tới. Ông bố chồng lại bảo mụ bế song sinh ra ngoài, để mụ trông song sinh bên ngoài và cho song sinh uống sữa. Soja làm theo yêu cầu của ông bố chồng, mụ bế song sinh ra ngoài. Ông bố chồng lại nói song sinh đói rồi, bắt Soja mau cho chúng bú sữa. Soja đặt gối tựa cho xong, rồi ngồi dưới đất cho song sinh bú. Ông bố chồng ngồi bên cạnh nhìn, miệng vẫn không ngừng than phiền, than rằng trong nhà không ai kiếm tiền, bao lâu nay đều dựa vào ông nuôi, giờ tiền của ông cũng sắp hết rồi. Cứ thế này thì không phải cách, bắt Soja sau này phải ra ngoài kiếm tiền. Soja nói với ông, tôi không ra ngoài làm thuê đâu. Ông bố chồng hết tiền thì đi tìm Abu mà đòi. Abu là con trai của ông. Ông bố chồng nói tôi cũng muốn tìm Abu, nhưng tôi không biết nó đi đâu. Mụ là vợ nó, mụ gọi nó về một chuyến, mang chút tiền về cho nhà. Soja nói ngày nào tôi cũng gọi cho anh ta, nhưng đều không gọi được. Ông bố chồng nói Soja nói dối, sao có thể không gọi được. Sau đó, ông bố chồng bảo bà mẹ chồng lấy điện thoại lại đây, ông muốn tự gọi cho Abu. Bà mẹ chồng đưa điện thoại cho ông. Ông bố chồng thậm chí không biết số của Abu. Ông bảo Soja bấm gọi, kết quả trong máy báo tắt nguồn, đừng nói là không gọi được. Dù có gọi được thì Abu cũng không có tiền, bản thân anh ta còn nợ ngập đâu. Gọi Abu không được, ông bố chồng liền xem danh bạ. Ông nói muốn gọi cho con trai cả. Cuộc gọi được kết nối. Ông bố chồng hỏi con trai cả, khi nào con về lần sau? Nếu về, nhớ dẫn con dâu về thăm ta. Còn nói con dâu đã 7-8 năm không về, cũng không nhớ tới chúng ta, hay là đã quên luôn rồi? Con trai cả hỏi trong điện thoại, có chuyện gì sao? Ông bố chồng nói không có gì, chỉ là nhớ con thôi. Giờ trời nóng rồi, máy lạnh trong nhà lại hỏng. Abu cũng không có ở nhà, muốn nhờ con tìm người sửa máy lạnh. Chân ông lại đau, bệnh cũng tái phát, đến tiền mua thuốc cũng không đủ. Con trai cả nghe xong cũng hiểu ý ông, biết lý do ông gọi điện. Anh nói với ông, ngày mai gửi số thẻ cho con sẽ chuyển tiền cho ông. Nói thêm vài câu, ông bố chồng cúp máy. Ông nói với bà mẹ chồng, trong nhà sắp có tiền rồi, bảo bà mẹ chồng đừng thúc Soja đi làm thuê nữa, để Soja ở lại chăm sóc nhà. Nói xong ông lại bảo Soja, ta nói chuyện điện thoại lâu quá, giờ khát nước rồi, mau đi đun nước pha trà cho ta. Không pha trà thì ra ngoài làm thuê. Soja đành đứng dậy đi pha trà, chẳng mấy chốc trà đã pha xong. Soja bưng trà đưa cho ông. Ông bố chồng nghe nói con trai cả sẽ chuyển tiền cho mình, giọng nói của ông lập tức đổi hẳn, cứng rắn hơn trước rất nhiều. Ông bảo Soja mau ra ngoài dọn sân, dọn xong thì báo lại cho ông, nói khi ông lên trấn lấy tiền, tiện thể sẽ mua quà cho Soja. Giờ ông bố chồng có tiền rồi, ông cũng không còn ép Soja đi làm thuê nữa, chỉ bắt mụ ở nhà hầu hạ họ. Soja ra sân cầm chổi bắt đầu dọn dẹp, trên đất chỉ có vài chiếc lá rụng, cũng không có nhiều rác. Rất nhanh Soja đã gom lá lại, rồi dùng dụng cụ thu lại một chỗ, mang ra ngoài đổ đi. Dọn xong chỗ đó, Soja lại sắp xếp ống nước gọn gàng, rồi treo chúng lên tường. Lúc này mới đi vào phòng khách, gặp ông bố chồng. Mụ liền nói với ông, sân đã được dọn sạch rồi, mời ông ra kiểm tra. Ông bố chồng nói không cần kiểm tra, ông tin Soja không lừa mình, ông sẽ đi trấn lấy tiền ngay, lấy xong sẽ mua đồ cho Soja. Nói xong ông chống gậy rời đi. Một lúc sau, ông bố chồng xách túi to đầy đồ quay về. Ông đặt đồ xuống đất, rồi nói với bà mẹ chồng là mình mệt lắm, nhưng ông mua rất nhiều đồ, có sữa bột và đồ ăn vặt cho song sinh. Bà mẹ chồng nói sao ông mua nhiều thế, hỏi ông có lại tiêu tiền bừa bãi không? Mua nhiều vậy chắc đắt lắm. Ông bố chồng nói mua nhiều vậy, thật ra không đắt chút nào. Bà mẹ chồng thấy rất tò mò, liền hỏi ông là sao. Ông bố chồng lấy đồ ra cho bà mẹ chồng xem, sau đó hỏi bà mẹ chồng, sao Soja không ra đón ông? Bà mẹ chồng nói với ông, vừa rồi bà và Soja cãi nhau,
rồi bà đuổi Xô ra đi rồi. Ông bố chồng nói ông mua đồ ăn vặt là để thưởng cho Xô ra, bảo mụ chăm sóc tốt cho họ, phục vụ cho họ. Sao bà lại đuổi mụ ấy đi? Nếu mụ ấy đi rồi không quay lại, việc nhà sẽ đến lượt bà làm hết. Bà mẹ chồng nói bà là phụ nữ, bà hiểu rõ Xô ra, chỉ cần không đưa con cho mụ ấy sẽ sớm quay về thôi. Ông bố chồng nói vậy thì tốt, vậy cứ đợi thêm. Nói xong ông ngồi xuống nghỉ, bà mẹ chồng đứng dậy đưa song sinh cho ông bố chồng. Bà nói nếu Xô ra không ở nhà, bà sẽ giấu đồ ăn vặt đi, không cho Xô ra ăn. Số đồ ăn vặt này, bà giữ lại ăn một mình. Nói xong bà xách đồ ăn vặt vào phòng. Xem ra, bà mẹ chồng đã sớm có tính toán. Bà cố ý đuổi Xô ra đi, chỉ để độc chiếm đồ ăn vặt. Xô ra bị bà mẹ chồng đuổi đi, người giúp việc miễn phí trong nhà cũng mất rồi. Bà mẹ chồng đành tự tay trải thảm cho ông bố chồng. Ông bố chồng còn chê bà mẹ chồng làm chậm, bảo bà làm nhanh lên. Ông bế song sinh một lúc cũng mệt rồi, bà mẹ chồng trải xong thảm. Ông bố chồng liền đưa song sinh cho bà, rồi lại trách bà đã đuổi Xô ra đi, khiến việc nhà chẳng còn ai làm. Bà mẹ chồng nói với ông, Xô ra không đi xa đâu, mụ ấy không nỡ rời song sinh, chắc chắn sẽ quay về, còn việc nhà thì cứ để đó, đợi Xô ra về rồi bắt mụ làm. Bà mẹ chồng đúng là tính toán kỹ. Ông bố chồng ngồi nghỉ một lúc, rồi thúc bà mẹ chồng ra ngoài tìm Xô ra. Ông nói song sinh đói rồi, phải gọi Xô ra về cho họ bú sữa. Bà mẹ chồng nói với ông, bà không đi tìm Xô ra, song sinh đói thì pha sữa bột, không bú mẹ cũng như nhau. Ông bố chồng thấy bà mẹ chồng không chịu đi tìm, liền bảo bà dọn sân. Bà mẹ chồng nói đang bế song sinh, không có thời gian dọn. Ông bố chồng nói nếu bà không muốn dọn sân, thì đi tìm Xô ra về dọn. Xem ra, ông bố chồng một khắc cũng không rời Xô ra. Bà mẹ chồng bị thúc quá gấp, đành đưa song sinh cho ông bố chồng, rồi đứng dậy ra dọn sân. Mới quét được vài cái, ông bố chồng lại bảo bà mẹ chồng vào phòng lấy thảm. Ông nói mình bế song sinh không nổi nữa. Bà mẹ chồng đặt chổi xuống, vào phòng lấy thảm ra, trải thảm xuống đất, cho song sinh nằm chơi trên đó. Ông bố chồng đặt song sinh xuống, rồi hỏi bà mẹ chồng, bà đuổi Xô ra đi đâu rồi? Có phải mụ ấy đi thuê nhà không? Bà mẹ chồng bị hỏi dồn, liền cãi nhau với ông bố chồng. Bà nói Xô ra mới đi một lát ông đã chịu không nổi, có ai làm bố chồng như ông không? Ông rốt cuộc lo cho Xô ra cái gì? Nếu mụ ấy thật sự không quay lại, chúng ta vẫn sống được thôi. Ông bố chồng thấy bà mẹ chồng tức giận, liền nói mình đều là vì tốt cho bà. Xô ra ở nhà có thể chăm sóc họ, giúp bà mẹ chồng được nghỉ ngơi. Ông là thương bà mẹ chồng. Đúng lúc họ đang cãi nhau, song sinh trong nhà tỉnh giấc. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng qua xem. Bà mẹ chồng qua bế song sinh ra, đặt chúng xuống đất cho nằm nghỉ. Ông bố chồng lại nói mình khát nước, bảo bà mẹ chồng pha trà cho ông. Bà mẹ chồng nói ông bố chồng nhiều chuyện thật. Bà mẹ chồng pha xong trà mang đến cho ông. Ông bố chồng lại nói song sinh đói sữa, bảo bà mẹ chồng pha sữa bột cho chúng. Bà mẹ chồng nói mình mệt rã rời, muốn nghỉ một lát. Ông bố chồng nói, giờ bà biết đuổi Xô ra đi là sai rồi chứ, bà vẫn nên ra ngoài tìm mụ ấy về đi. Ông bố chồng trách bà mẹ chồng đã đuổi Xô ra đi, giờ song sinh đói mà không có sữa mẹ để bú. Bà mẹ chồng nói song sinh không có sữa mẹ thì uống sữa bột. Ông bố chồng lại nói, sữa bột không thể bổ dưỡng bằng sữa mẹ, bà mau đi tìm Xô ra về, để mụ ấy cho bọn trẻ bú sữa. Bà nhìn xem bọn trẻ đói thế kia, chẳng lẽ bà không sót sao? Bà mẹ chồng nói, tôi cũng không biết Xô ra đi đâu. Ông bố chồng nói, hôm nay nhất định phải tìm Xô ra về, nếu không thì tôi sẽ xử bà đấy. Ông bố chồng giờ cứng rắn hẳn lên, vì Xô ra mà ông định xử bà mẹ chồng. Ông bố chồng nghe thấy bên ngoài có động tĩnh, liền bảo bà mẹ chồng ra mở cửa. Bà mẹ chồng thấy Xô ra quay về, liền bắt đầu cãi nhau với mụ. Xô ra cầm giày trong tay, bà mẹ chồng thì tay không. Bà thấy mình bị thiệt, liền đi lấy tấm đệm, rồi đuổi theo Xô ra mà tương tác. Bà mẹ chồng trút hết cơn tức vừa bị ông mắng lên người Xô ra. Ông bố chồng thấy người mình nhớ mong là Xô ra đã về, đương nhiên không muốn để mụ bị tương tác, liền vội vàng chạy tới can ngăn, còn bảo bà mẹ chồng dừng tay, nhưng lại trách Xô ra, sao giờ này mụ mới về, mụ không cần song sinh nữa sao? Xô ra nói là bà mẹ chồng đuổi mụ đi. Bà mẹ chồng nói do Xô ra không nghe lời nên bà mới đuổi mụ đi. Đừng nhìn bà mẹ chồng đã lớn tuổi, nhưng sức bà rất khỏe, ra tay không hề nương nhẹ, lúc thì cầm đá, lúc thì cầm gậy. Ông bố chồng đứng bên can ngăn, cũng không theo kịp nhịp của bà. Không biết lúc bà mẹ chồng còn trẻ thì thế nào, có phải cũng giống Xô ra bây giờ, ngày nào cũng cãi nhau với mẹ chồng. Cuộc xung đột giữa bà mẹ chồng và Xô ra, cuối cùng bà mẹ chồng thắng thế, Xô ra bị bắt nạt, ngồi bệt trong sân. Ông bố chồng thấy họ tương tác cũng gần xong, liền bảo bà mẹ chồng đi trông song sinh. Ông có chuyện muốn nói với Xô ra. Bà mẹ chồng đồng ý. Trước khi đi trông song sinh, bà mẹ chồng còn tương tác Xô ra thêm một cái, cho mụ biết trong nhà này ai mới là chủ. Bà mẹ chồng đúng là quá độc ác, chẳng lẽ bà không sợ sau này khi già yếu, Xô ra sẽ trả thù sao?
Bà mẹ chồng cuối cùng cũng tìm được cơ hội, bà ta biết có ông bố chồng ở bên cạnh nên Soja không dám ra tay với bà. Thế là bà ta bắt đầu bắt nạt Soja một cách điên cuồng, miệng còn lải nhải, có giỏi thì đừng quay về nữa đi, chẳng phải mụ giỏi lắm sao? Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đủ rồi, bảo bà ta đừng nói khó nghe như vậy. Bà mẹ chồng lại nói với Soja, mụ rời khỏi nhà này thì đến chỗ ăn cũng không có. Bà mẹ chồng đúng là quá ác. Ông bố chồng sợ lời bà ta làm Soja nổi nóng nên bảo bà mẹ chồng im miệng và đi trông song sinh. Ông bố chồng đã đuổi bà mẹ chồng đi, sau đó bắt đầu vẽ ra cho Soja. Ông nói Soja không nên lặng lẽ bỏ đi như vậy, Soja không nên bỏ mặc các con. Nếu Soja thật sự bỏ mặc song sinh thì Soja không còn là một người mẹ đạt chuẩn, mụ sẽ bị người ta cười chê. Nói cho cùng, ông muốn Soja ở lại hầu hạ ông và bà mẹ chồng. Khi khuyên nhủ một lúc, ông bố chồng thấy Soja không còn kích động như trước, lại bắt đầu dỗ dành mụ. Ông nói vừa ra ngoài mua sắm, mang về một đống đồ ăn vặt đóng gói. Ông bố chồng còn hứa, chỉ cần Soja ở nhà chăm sóc tốt song sinh và phục vụ tốt ông và bà mẹ chồng, thì sau này ông sẽ mua đồ ăn vặt cho Soja. Còn sữa bột của song sinh cũng không cần Soja lo. Giờ ông bố chồng có tiền rồi, không biết ông có quay lại tìm Maria không? Dù sao cũng đã lâu rồi ông không gặp Maria. Giờ có tiền, ông cũng có thể đi khoe mẽ một phen. Soja lại một lần nữa bị mánh khóe của ông bố chồng mê hoặc. Mụ quay sang chăm sóc song sinh, chuẩn bị cho bọn trẻ bú sữa mẹ. Bà mẹ chồng nói trước mắt đừng cho song sinh bú, bảo Soja đi nấu cơm trước. Đến giờ ăn rồi, bà ta và ông bố chồng đều đói. Soja nói bà đúng là chờ tôi về để nấu cơm sao? Nếu tôi không ở nhà, chẳng lẽ hai người không ăn luôn à? Ông bố chồng cũng bảo Soja đi nấu cơm, nói rằng ăn xong thì Soja mới có sữa cho song sinh bú. Ông bố chồng còn hứa nấu xong sẽ bảo bà mẹ chồng đưa đồ ăn vặt cho Soja. Bà mẹ chồng quay sang nói với ông bố chồng, đồ ăn vặt tôi đã giấu rồi. Ông bố chồng nói, bảo bà giám sát Soja, chỉ cần Soja nấu xong cơm thì mới được ăn đồ vặt. Soja lúc này mới chịu đi nấu cơm. Bà mẹ chồng thấy có ông bố chồng chống lưng, bà ta lại bắt đầu bắt nạt Soja. Bà ta nói, nếu Soja không ra ngoài làm thuê kiếm tiền thì sẽ đuổi Soja ra khỏi nhà. Ông bố chồng đuổi bà mẹ chồng đi chỗ khác, rồi lại bắt đầu trách móc Soja. Ông nói trong nhà hết tiền rồi, bắt Soja ra ngoài làm thuê cũng là vì tốt cho mụ, ít nhất kiếm được tiền, cũng có thể phụ thêm chi tiêu trong nhà. Soja nói không phải tôi không đi làm, mà là tôi có kiếm được tiền, về rồi cũng bị hai người lấy hết, thà tôi không làm còn hơn. Tôi ở nhà chăm song sinh, đi đâu cũng không đi. Nói xong Soja bế song sinh tương tác cho bà mẹ chồng một cái. Mụ nói có giỏi thì bà ra tay với tôi đi. Bà mẹ chồng nói mụ đang bế song sinh nên tôi tạm thời không tương tác mụ, đợi mụ đặt con xuống tôi sẽ xử mụ sau. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng im miệng, thay vào đó nghĩ cách đi làm thuê kiếm tiền đi. Soja nói với ông bố chồng, dù thế nào tôi cũng không ra ngoài làm thuê. Nói xong mụ bế song sinh rời đi. Ông bố chồng và bà mẹ chồng đi vòng vòng trong sân, nghĩ cách thuyết phục Soja. Bà mẹ chồng còn thẳng thừng hơn, bà cầm một cây gậy nói với ông bố chồng, nếu Soja không chịu đi kiếm tiền thì sẽ đuổi mụ ta ra khỏi nhà. Ông bố chồng sợ bà mẹ chồng làm lớn chuyện nên bảo bà ta chờ một chút. Ông nói để ông đi nói chuyện với Soja trước. Ông bố chồng tìm được Soja và nói, nếu mụ không nghe lời bà mẹ chồng, bà ta sẽ đuổi mụ ra khỏi nhà, để mụ ra ngoài sống lang thang. Dù ông bố chồng nói thế nào, Soja vẫn không đồng ý sắp xếp của bà mẹ chồng. Ông bố chồng chỉ còn cách nói, đợi song sinh ngủ rồi ra ngoài bàn tiếp. Ông bố chồng rời đi, Soja bắt đầu du song sinh ngủ. Rất nhanh song sinh đã ngủ say, Soja lại ra ngoài tìm họ. Soja vẫn cứng rắn không đi làm thuê, vì song sinh cần có người chăm sóc. Bà mẹ chồng nói bà có thể chăm song sinh. Soja nói mỗi lần bà chăm, song sinh tè dầm bà cũng không thay cho chúng. Tôi không yên tâm giao cho bà. Ông bố chồng nói, hồi nhỏ Abu và con trai cả đều do bà mẹ chồng chăm, chẳng phải họ vẫn lớn cao to khỏe mạnh đó sao? Soja nói vẫn không được, không tìm được người phù hợp chăm song sinh thì tôi tuyệt đối không đi làm thuê. Bà mẹ chồng lại bắt đầu động tay với Soja. Vợ cả mấy ngày nay sống khá yên ổn, người quay phim cũng không tới làm phiền. Hôm nay anh ấy đặc biệt ghé qua xem tình hình và hỏi vợ cả có thiếu vật tư gì không. Vợ cả nói trong nhà không thiếu đồ ăn. Cô hỏi thăm tình hình của Abu, hỏi xem Abu có ở cùng Soja không. Người quay phim nói rằng Abu hoàn toàn không về nhà, ngay cả ông bố chồng cũng đang tìm anh ta, muốn anh ta mang tiền về cho gia đình. Vợ cả nói Abu cũng không tới chỗ này, dù anh ta đi đâu, chỉ cần không tới gây rối là được. Cô nhờ người quay phim giới thiệu việc làm, cô muốn ra ngoài kiếm tiền. Người quay phim bảo cô chờ vài ngày, đợi thời tiết mát hơn rồi tính. Vật tư trong nhà anh ấy sẽ lo giúp. Vợ cả cho con gái út ăn xong, rồi ngồi ngoài sân rửa bát đĩa. Khi đang rửa bát, con gái cả cũng tới phụ giúp.
không biết sao hôm nay bát đĩa nhiều thế, có khi cả đồ hôm qua cũng để đây. Con gái út cũng đã lớn hơn, tờ giờ cờ kia lúc mới để ý con gái cả, con gái út cũng chỉ cỡ đó, thoáng cái đã gần 2 năm rồi. Bọn trẻ giờ ngày một lớn lên, vợ cả vẫn phải sống bấp bênh bên ngoài, có vẻ dù ở đâu, tìm được người đàn ông đáng tin là rất quan trọng, nếu không thì vợ con đều phải chịu khổ theo. Dọn xong bát đĩa, vợ cả vào bếp đun chút nước nóng, rồi lấy dầu gội ra sân gội đầu cho các con gái cả đã lớn, gội đầu cho con khá thuận lợi, con bé ngồi xổm ngoan ngoãn để vợ cả gội, đến lượt con gái út, vợ cả vất vả đủ đường. Con bé chẳng chịu ngồi yên, chưa kịp đổ nước lên đầu, con bé đã đứng dậy bỏ đi, không cho gội, loay hoay mãi, vẫn không gội được cho con gái út. Cuối cùng vợ cả đành bỏ cuộc, cô bảo con gái cả tự lau khô tóc, rồi cầm lược trải tóc cho con gái cả ngày càng xinh xắn, đôi mắt của các con đúng là to hơn chỗ mình. Trải tóc xong, vợ cả lại thay cho các con bộ quần áo sạch sẽ, sau đó mang đồ bẩn đi giặt. Nhà thuê này, dù có máy giặt nhưng vợ cả chưa từng dùng, cô luôn giặt tay, chỉ để tiết kiệm tiền. Cuộc sống của vợ cả thật sự rất vất vả, nhưng so với Xô ra thì vẫn đỡ hơn nhiều. Ít nhất bà mẹ chồng không còn bắt nạt cô nữa. Abu muốn được ở lại đây, lại bám lấy vợ cả như keo dính. Hắn đúng là mặt dày, phát huy đến mức tối đa. Hắn cố ý dùng bọn trẻ để kéo vợ cả đi chỗ khác, rồi tranh thủ giúp rửa bát đĩa. Abu đúng kiểu ăn bám. Sắp xếp xong cho các con, vợ cả quay lại tìm Abu, bảo hắn không cần giúp và nói đã đến giờ, bảo Abu mau đi. Abu nói mình lang thang mấy ngày rồi, không có chỗ ở, việc làm lại khó tìm. Hắn không muốn tiếp tục lang thang, muốn ở lại chăm vợ cả và các con. Abu lại dùng chiêu cũ, lần trước hắn cũng nói vậy, không biết mọi người còn nhớ không? Lần trước Abu cũng nói y như thế, hắn tự nói mình thảm lắm, vợ cả mềm lòng cho hắn ở lại, nhưng chưa được mấy ngày, chủ nợ đã tìm tới, họ còn đòi vợ cả trả nợ thay hắn, cuối cùng tiền vợ cả không đủ, Abu cũng bị người ta bắt đi. Lần trước hắn tới để trốn nợ, lần này lại dùng lại bài cũ, không biết lại âm mưu gì. Tóm lại Abu không thể tin, càng không thể cho ở nhờ. Vợ cả bảo Abu đi tìm Si, vì Si có tiền. Abu nói lý do ở đây là để trốn thức Si, vì Si giờ không còn tiền, còn bắt hắn nuôi nữa. Trên người Abu không có tiền lấy gì mà nuôi. Abu đúng là quá tệ, có khi là di truyền, vì ông bố chồng cũng chẳng khá hơn. Có tiền mua đồ cho Maria, lại không tiền mua sữa cho cháu, cả nhà đều không ra gì. Abu vẫn bám vợ cả than vãn, nói chỉ cần cho hắn ở lại, sau này sẽ không tái phạm. Vợ cả vẫn rửa bát, không rảnh để ý, chỉ bảo trước khi rửa xong phải rời đi, nếu không, cô sẽ tự tay đuổi hắn. Thấy thái độ vợ cả quá cứng rắn, hôm nay xem ra khó thuyết phục, nên Abu sang phòng khách, bắt đầu lấy lòng con gái cả. Hắn chơi trò chơi với con bé, để được ở lại. Lần đầu Abu chủ động tương tác với con gái cả, mặt dày đúng là hết chỗ nói. Hắn còn nhờ người quay phim giúp khuyên vợ cả. Hắn nói mình đã thay đổi, bảo người quay phim nhất định phải tin. Người quay phim nói với Abu, anh không thể giúp chuyện này, tự anh hãy chứng minh đi. Người quay phim cũng không muốn dính vào rắc rối này. Mặt dày như Abu lại mò tới, hắn còn muốn bắt tay vợ cả. Hắn nói mình biết sai rồi, muốn vợ cả tha thứ. Vợ cả nói với hắn, mình vĩnh viễn không bao giờ tha thứ, và bảo hắn mau cút đi. Abu đưa tay đóng cửa lại nói hắn chỉ tới thăm con, nhìn con xong sẽ đi. Vợ cả kéo hắn ra, không cho lại gần bọn trẻ. Con gái cả cũng bảo hắn đi đi. Vợ cả kéo con gái cả vào phòng khách, bắt nó tránh xa Abu. Abu vẫn theo vào, hắn định bế con gái nhỏ quay người chạy mất. Abu lại quay sang tìm con gái cả nằm lăn ra đất mặc kệ hắn. Abu đúng là thất bại, cả hai đứa trẻ đều xa lánh hắn. Abu lại đem việc bọn trẻ tránh né mình, đổ hết tội lên đầu vợ cả. Hắn nói là vợ cả cố ý dạy bọn trẻ làm vậy. Chuyện mâu thuẫn giữa hắn và vợ cả, tại sao lại để bọn trẻ biết? Vợ cả nói anh không chỉ không phải chồng tốt, mà cũng không phải cha tốt. Bọn trẻ không để ý anh là chuyện bình thường, anh nên tự kiểm điểm bản thân, thay vì trách tôi. Nói xong, vợ cả bưng trà ngồi xuống đất uống, không thèm để ý Abu nữa. Mặt dày như Abu lại sán tới, hắn nói mình đã học ngoan rồi, sẽ đi làm thuê kiếm tiền, rồi thuê nhà trên thành phố cho vợ cả, để Si không tìm được họ, cả nhà sống yên ổn. Abu lại đang lừa vợ cả, lừa như vậy, sao có thể đi làm thuê kiếm tiền, hắn chỉ muốn vợ cả cho ở lại, để ăn trực ở chùa. Vợ cả cũng bị hắn lừa không ít. Những lời này cô đã nghe chán rồi, cô thong thả uống trà đỏ, rồi hỏi Abu nói xong chưa, nếu nói xong thì mau cút khỏi đây. Abu nói lần này là thật, việc cưới Si trước kia là sai lầm, giờ hắn hối hận muốn cắt đứt với Si, sau này sẽ không qua lại gì nữa.
Vợ cả không muốn nghe Abu vẽ bánh, cô đứng dậy dọn lại ấm trà, rồi cầm chỗ bát đĩa buổi sáng ra ngoài rửa tiếp. Không cam tâm, Abu lại bám theo sau,